Mến chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ quay lại một câu chuyện cổ tích Việt Nam mới. Và câu chuyện được mang tên Sự tích con tằm. Các bé cùng lắng nghe nha. Ngày xưa, có một người con gái tên là Tơ. Cha mẹ đều mất sớm, phải đem thân đi ở hầu hạ một bà quá giàu có. Tánh tình của bà chủ nhà ác nghiệt quá đỗi, khiến một hôm thị Tơ phải bỏ trốn đi, chạy vào một khu rừng. Nghĩ bụng thà chết vào miệng thú dữ còn hơn là ở mãi trong cảnh khốn khổ, bị hành hạ hàng ngày. Thị Tơ đi được một quãng khá xa, phần bấy lâu nay ăn uống thiếu thốn, đuối sức, phần vất vả băng rừng lội suối, nên ngã ra ngất nằm trên một tảng đá. Thần núi ở đấy thấu rõ tình cảnh đáng thương của cô gái hiền lành, ngây thơ, mới theo dõi che chở. Khi thị Tơ bừng mắt tỉnh dậy, tưởng chừng mình như vừa qua một giấc chim bao. Cảnh vật chung quanh khác hẳn lúc nàng ngất đi. Nàng thấy mình nằm trong một cái động, rêu trải mềm dịu như nhung. Dưới chân một dòng suối đang chảy qua kẽ đá êm đềm như tiếng nhạc. Trước mắt nàng vừa tầm tay với, vô số những trái cây ngon chín thắm lủng lẳng ở trên dây leo buông xuống như rèm che cửa động. Đang đói khát sẵn, nàng đưa tay lên hái ăn ngấu nghiến, ngon lành. Sau bữa ăn thanh đạm ấy, trong người nàng cảm thấy khỏe nhẹ khác thường. Thần núi hiện hình một ông lão râu tóc bạc phơ, tay chống gậy trúc bước đến gần nàng. Trông thấy cụ già phúc hậu, thị Tơ vái chào kính cẩn. Ông lão làm ra vẻ ngạc nhiên, hỏi nàng ở đâu đến đây, làm sao lạc lõng một mình giữa rừng núi hoang vắng này. Thị Tơ chân thành kể lại đầu đuôi mọi nỗi về kiếp sống đầy đọa của mình. Ông lão lắc đầu tội nghiệp cho nàng, rồi khuyên nhủ: cháu trốn như vậy là phải, cháu cứ ở lại đây, có lẽ được yên thân hơn, có lão trông chừng cho. Thưa cụ là ân nhân của cháu, xin cụ cho cháu được biết cụ ở đâu ạ? Cả khu rừng này là nhà của lão sống bằng nghề đốn củi, nên nay đây mai đó luôn. Cháu đừng lo ngại, thỉnh thoảng có lão lại thăm. Nếu có việc gì cần đến lão, cháu cứ tới mỏm đá này gọi: ông Tiều ơi, là có lão đến ngay. Sáng hôm sau, ông lão trở lại cho thị Tơ một bọc quần áo mới để thay bộ đồ cũ rách nát. Từ đó, thị Tơ sống một cuộc đời thanh thản, tự do, không phải lo đến ngày mai, không buồn rầu nghĩ đến ngày qua. Dần dần chim chóc, các muôn thú trong rừng đến làm quen với nàng, ngày ngày mang lại cho nàng những trái cây ngon ngọt, quý lạ để dùng làm thức ăn. Sống như thế, nhan sắc thị Tơ ngày một rực rỡ như đóa hoa rừng đang độ tốt tươi. Vào thuở bấy giờ, ở thượng giới có một vị thần đam mê khoái lạc. Sau khi biến cõi thiên đình thành một chốn trác tán, rồi chán những lạc thú trên trời, thần tìm xuống trần gian. Nhờ phép tắc siêu phàm, vị thần biến hóa ra đủ mọi hình dạng để cám dỗ đàn bà con gái có nhan sắc. Từ giới thượng lưu cho đến bình dân, thần hiện ra khắp mọi nơi. Khi là vị quan trẻ đẹp, tài hoa lỗi lạc, khi là một thanh niên tuấn tú, phong nhã đa tình, để lôi cuốn bao nhiêu người đẹp vào trong vòng sắc dục. Không một người đàn bà, con gái nào bị để ý đến mà tránh khỏi sức thu hút của thần, để khỏi rơi vào vòng đam mê. Thần đã chán chê khoái lạc
trong giới thượng lưu xa hoa. Một hôm, đi tìm lạc thú ở nơi thôn dã, qua khu rừng vắng, không một bóng người, tình cờ gặp cô gái rừng xanh đang nô đùa với bầy chim cùng muôn thú. Sau những phút sững sờ trước sắc đẹp của thị tơ, lòng dục bùng cháy lên, thần mon men rẽ lá tiến lại, định vồ lấy người đẹp. Một tiếng chim kêu thất thanh, cả cô gái cùng muôn thú vội vàng bỏ chạy trước người lạ. Thần ra sức đuổi theo. Thị tơ quen sống giữa thiên nhiên đã trở nên nhanh nhẹn khác thường, chạy đi như gió. Thần bèn dở phép phóng theo. Trong lúc thần sắp chụp được thì con nai lớn đến, quỳ xuống cho thị tơ leo lên lưng mà thoát khỏi tay dâm thần. Nai đưa tới động, thị tơ sợ hãi không dám bước ra ngoài nữa. Nàng trèo lên mỏm đá, gọi ông Tiều ơi 3 lần thì thấy ông lão hiện ra. Ông lão căn dặn nàng cẩn thận và trao cho nàng một chiếc vòng ngọc đeo vào tai, có thể muốn tàn hình lúc nào cũng được. Nhờ thế mà nàng tránh khỏi sự săn đón của vị thần muốn chiếm đoạt nàng. Thấy công đeo đuổi của mình không có kết quả, thua chí cả một sơn nữ, thần nổi giận thề quyết bắt nàng cho bằng được. Nhờ phép siêu phàm, thần giăng một sợi lưới rộng lớn với những sợi chỉ thật nhỏ và thật chắc bao vây cả khu rừng. Cô gái không dè nên bị mắc vào lưới. Mai nhờ một con bạch tượng dùng gà đâm thủng, cứu thoát nàng một lần nữa. Nàng gọi đến ông Tiều. Ông lão hiện ra, khuyên nàng lần sau có bị vướng lưới thì kêu đến tên Phật Bà Quan Âm. Vì sợ mắc bẫy nên đã lâu thị tơ không dám ra khỏi động. Nhưng rồi lòng ham muốn tự do chạy nhảy lại thúc nàng đi. Lần này nàng hướng về phía khác để tránh sự theo dõi của vị thần si tình. Song nhờ phép thần thông, vị thần biết được giờ nàng đang đi và nơi nàng đến, nên giăng lưới trước bắt được. Nhớ lời ông lão dặn, nàng kêu đến tên Phật Bà Quan Âm thì nhiệm màu thai, tất cả các sợi chỉ lưới đều rút gọn lại, thu tròn bằng một hạt đậu lạc. Trong lúc nàng mở miệng gọi đến lần thứ hai thì hạt chỉ theo hơi nàng thở hút vào trong bụng. Thấy phép thần thông bị cô gái thu mất, lòng tự ái của thiên thần bị kẻ phàm trần trêu ngươi quá đổi. Vị thần nổi trận lôi đình nghĩ cách trả thù. Lập tức thần nhắn gọi ngay thiên lôi ở dưới quyền của mình trước kia đến. Thần xét rủ các bạn, thần gió, thần mưa, thần sấm, thần chớp cùng đến ra mắt. Vị thần mê gái liền nhờ thiên lôi giúp mình đánh cho tan tành quần áo cô gái đang nô đùa với bầy thú giữa rừng kia. Xong đừng làm hại đến người nàng. Thần xét vâng lời, rồi chỉ trong nháy mắt, giữa lúc cô gái đang vuốt ve mấy con nai con bên dòng suối, thì mây đen kéo đến kín trời, gió nổi lên dữ dội, sấm dậy âm âm, chớp nhoáng chăng chịt, mưa tuôn xối xả. Thị tơ bỏ chạy về động. Bỗng một tiếng sét nổ vang trời, rung chuyển cả núi rừng, nhắm bổ xuống người nàng. Thị tơ không hề hấn gì, song lớp quần áo che đậy người nàng đã tan biến đâu mất. Vị thần đứng trên một mỏm đá cao, chứng kiến cảnh tượng ấy, phá lên cười đắc thắng, rồi sôi nổi chạy về phía người đẹp. Nhưng thần lại phải thất vọng một lần nữa, vì chiếc vòng ngọc đeo ở tai đã giúp cho thị tơ thành ra vô hình. Đêm xuống, thị tơ khó nhọc lần mò về đến trong động. Nàng thẹn thùng với tất cả xung quanh.
tưởng chừng như vật gì cũng có mắt, đang tò mò nhìn mình. Trần truồng, nàng không dám gọi đến ông lão hay lũ thú rừng quen biết đến giúp. Nàng chui vào cuối động, rét run lẩy bẩy. Tấm lưới thần đã nuốt vào bụng, làm cho nàng khó chịu, nôn ra thành một đống chỉ mềm dịu, bền chắc. Lạnh quá, nàng lấy quấn vào người, làm một thứ mền đắp ấm áp. Thế rồi nàng dần dần tắt thở trong cái ổ chỉ êm dịu ấy. Trước khi linh hồn rời khỏi thể xác, nàng thành khẩn nghĩ đến những kẻ nghèo nàn, khốn khổ, thiếu quần áo che thân, phải chết lạnh lẽo như nàng, tự nguyện sẽ giúp cho họ may mặc, đem những sợi chỉ này dệt thành quần áo. Vì thế mà nàng chết đi hóa thành con tằm. Để thực hiện lời nguyện ước, hồn nàng mang theo đống chỉ tơ đến giăng ở ngọn cây dâu trong vườn Thượng Uyển, nơi hoàng hậu cùng vua thường ngự tới mỗi chiều. Khi hoàng hậu ngang qua, hồn nàng mới nhả ra cái sợi tơ vàng óng ánh, tung bay cho gió mơn man. Hoàng hậu ngạc nhiên hứng lấy, thấy chỉ tơ đẹp, ánh vàng, lại mềm dịu. Bức thử mới hay là sợi tơ trong mong manh mà dẻo chắc lạ thường. Dâng lên cho vua xem. Hoàng hậu ước mong được mặc một chiếc áo dệt bằng những sợi tơ vàng đẹp ấy. Nỗi mong ngóng của hoàng hậu được nhà vua sai thực hiện. Tất cả những sợi tơ vàng trong vườn Ngự Uyển đều được thu gom góp lại. Bao nhiêu thợ dệt tài giỏi trong nước được triệu vào cung. Rồi chẳng mấy chốc, một tấm lụa vàng cực kỳ mềm dịu và bền chắc rạng rỡ dâng lên trước mặt vua. Hoàng hậu vui mừng sai cắt ngay cho mình một chiếc áo dài, để hôm sau ra triều ngự cạnh vua. Cả triều sửng sốt chiếc vẻ đẹp của chiếc áo mới, làm tăng thêm bội phần nhan sắc của người mặc. Vua mới cho triều thần hay là chính hoàng hậu đã khám phá ra thứ chỉ tơ quý lạ đó, và cho phép các quan cùng nhà giàu có trong nước được bắt chước hoàng hậu may mặc thứ hàng mới kia. Từ đó, nghề trồng dâu, nuôi tầm bắt đầu nảy nở, đáp lại nguyện vọng thiết tha của cô gái quê mùa Thị Tơ. Câu chuyện về sự tích con tằm đến đây là hết rồi. Các bé có thích câu chuyện này hay không nào? Nếu thích, các bé hãy đăng ký để theo dõi thêm những câu chuyện mới nha. Xin chào và hẹn gặp lại.